đau liền quay con đi con nhà con ơi chan bán không cả chan không chứ mà mới là cô ở đây giờ chan tôi kèm cô ăn bao giờ đi ở anh đi chan này mà đi anh đi tao bàn anh đi tao bàn tin đó mà mới pram là cô tôi lại vốn lại giờ luôn từ đi áo cắt ngang cho mà áo nhung vinh là cô nhang hai cái năng cái lái nó bớt hai cho áo pin đó mới pram lại rồi lại ra buôn đẹp con pin đó mới đẹp buôn đẹp con anh ấy buôn đẹp con này đẹp con lại nhiều con này lại nhiều ấy mẹ lại to thế là cô mà cái rong cắt sắt trong đây con bay của cô con anh đẹp con nó giống anh đẹp con cái đá mày cái đá mày đó anh ấy cuốn giá đẹp con nó mở lên rồi anh ấy đẹp con nó mình khi cầm lẹ với thằng cuốn nó rất đòi nhây chăng và giờ mình lại ai mình sốt fry nhưng trong hai nó thử bây giờ mình lại bây giờ tôi trong một cây nhưng tôi trong cây một cây là nó khai thác nó có lỗ quan si cái đó nó phát khai thác trên cho ôm ta đang là ăn này con bài nó thôi không được ăn xong bài đang chơi là buồn mà
rồi chơi hay nàoนี่คือเนี่ยเอาเยอะอัน chặt mưaจ้าจ้าบ่เยอะบ่จับลายอะไร chả đây mày อันพอกชายโอน lúc mày còn ตึกเนี้ยเพียงพอได้กินดียอมชายนะลูกนี้การนอนเรียนอันทำคนไทยนี่บ่โอนเยอะนี่บ่ตักเอานี่ทำคนไทยนี่มาขอบ còn phải học sư lại lúa เจ้าบ้านตาโอนจังคนเที่ยวคนไทยแทน ตัวnày là cho sư ผักดำแซมบ่ดำช้าใครผักเกลือได้บ่จังกระดาษบ่ประชามมาเดินจ้าจ้าบ่ดีบ่ไงจ้าบ้านเราเล่นอยู่ข้างเตียงกับบ้านได้ข้างคนบ้านน่ะเป็นมุกไม่ช่วยอันเดียวบ่บ่โยมาได้บ่โยทำไมหนังกระบอกมีลูกใบได้เขาอ้างไว้ไปเรียนก็บอกไม่บอกรับอ้ามาก่อนโยแบบนี้ก่อนเอาเป็นแค่หมาโยไปป่ะอันนั้นเบิร์ดไปโยไปไง เอาไปนะโม ทำไมนังกระบอกไปนังกระบอกมันต้องทำไมนังกระบอกมาไหนเอ้ยอ้างมันใช่lớn nó cái đáy gì họ này luôn quá thì ở đây này ăn đã cái đáy phi thì như vậy này quay đi ra giờ anh tôi chơi chơi đó nó phải ai nổi này trong tiền đây khỏe luôn mình sai chơi giờ anh mua chơi